đăng ký kênh để nhanh chóng nhận được thông báo về video mới nhất và nhanh nhất. Vương Tuấn Khải đăng văn bản giải ước với Intel. Tập đoàn Intel đang phải đối mặt những chỉ trích ở Trung Quốc sau khi yêu cầu các nhà cung cấp không sử dụng lao động hoặc sản phẩm có nguồn gốc Tân Cương. Tuần này, người dùng Weibo đăng một bức thư do Intel gửi các nhà cung cấp yêu cầu không sử dụng bất kỳ lao động hoặc sản phẩm nào có nguồn gốc từ Tân Cương để đảm bảo tuân thủ các yêu cầu pháp lý của Mỹ. Vào tháng 12, hashtag về chủ đề này thu hút hơn 250 triệu lượt xem trên Weibo và gây ra phản ứng chỉ trích chống lại nhà sản xuất chip của Mỹ ở Trung Quốc do lập trường về các vấn đề như nhân quyền. Sau khi nhận chỉ trích dữ dội, hôm 23 tháng 12, Intel đăng bài xin lỗi với nội dung cảm ơn mọi người đã nêu câu hỏi và mối quan tâm của họ, cũng như tôn trọng tính nhạy cảm của vấn đề ở Trung Quốc. Là một công ty đa quốc gia, chúng tôi hoạt động trong một môi trường toàn cầu phức tạp, phát triển không ngừng và nên áp dụng thái độ thận trọng. Vì đã gây rắc rối cho các khách hàng, đối tác Trung Quốc và công chúng đáng kính, chúng tôi chân thành xin lỗi. Lời xin lỗi của Intel được đưa ra sau khi trưởng nhóm nhạc TF Boys, Vương Tuấn Khải, ngôi sao thần tượng số 1 Trung Quốc, tuyên bố chấm dứt mọi quan hệ đối tác với công ty Mỹ lập tức ngay tối ngày 22 tháng 12. Trên mạng xã hội Weibo, ca sĩ Vương Tuấn Khải, người đang là đại sứ thương hiệu Intel tại Trung Quốc, đã tuyên bố chấm dứt hợp đồng với công ty Mỹ, đồng thời khẳng định lợi ích quốc gia được đặt lên hàng đầu. Studio của Vương Tuấn Khải cho biết đã nhiều lần yêu cầu Intel bày tỏ lập trường đúng đắn, nhưng nhà sản xuất chip vẫn chưa trả lời. Đồng thời, cư dân mạng Trung Quốc cũng bày tỏ sự phẫn nộ trước tuyên bố của Intel và kêu gọi tẩy chay thương hiệu này. Vương Tuấn Khải, người nhiều lần biểu diễn tại buổi xuân vãn của đài truyền hình Trung ương CCTV và các lễ kỷ niệm ngày lễ quốc gia khác, được truyền thông nhà nước o bế. Tờ Global Times cho rằng việc Vương Tuấn Khải, người có hơn 80 triệu người theo dõi trên Weibo, cắt đứt quan hệ với Intel là hồi chuông cảnh báo mới cho Intel và các công ty nước ngoài khác muốn thu lợi từ Trung Quốc nhưng lại tìm cách làm suy yếu lợi ích cốt lõi của nước này. Đây không phải lần đầu tiên Vương Tuấn Khải hủy hợp tác với một thương hiệu lớn có liên quan đến vấn đề dân quyền. Năm 2018, nam ca sĩ từng hủy hợp tác với Dolce Gabbana sau khi thương hiệu này đăng một video quảng cáo được cho là bôi nhọ người Trung Quốc. Tình trạng mà Intel hiện gặp phải cũng giống như nhiều thương hiệu Mỹ khác như HM, Nike đã gặp phải hồi tháng 3 vừa qua, khi các thương hiệu trên đồng loạt tuyên bố sẽ không sử dụng bông sản xuất tại Tân Cương cho các sản phẩm của mình, vì chúng được làm ra do lao động cưỡng bức và những vi phạm nhân quyền nghiêm trọng. Thời điểm đó, từ những người nổi tiếng đang là đại sứ thương hiệu cho tới công dân Trung Quốc đều đồng lòng tẩy chay các thương hiệu này. Ốc Đảo đã mở một phần riêng cho Tiêu Chiến và Vương Nhất Bác. Sau khi xem nội dung theo chủ đề này, phản ứng của fans hâm mộ không thể bình tĩnh được. Điều không thể thiếu trong làng giải trí chính là thần tượng mới. Sau rất nhiều thời gian, các diễn viên cũ, quen thuộc có thể từ từ rút khỏi màn ảnh. Hết làn sóng này đến làn sóng khác với những gương mặt mới dần xuất hiện. Nhưng trong số đó lại có đến 2 ngôi sao, luôn mang theo nhiều tranh cãi nhưng cũng rất nổi tiếng vẫn luôn ở đó với vị trí đỉnh lưu không hề bị lung lay. Hai cái tên Tiêu Chiến và Vương Nhất Bác đã trở thành đại diện tiêu biểu và vẻ đẹp độc đáo, đối lập giữa ấm áp và lạnh lùng, tĩnh lặng và sôi nổi. Mỗi người đều có đặc điểm riêng của họ, nhưng lại rất phối hợp, hòa hợp với nhau khi ở cạnh nhau. Trong thời đại lưu lượng thống trị, cái danh đỉnh lưu này được gán lên họ gây lên nhiều cuộc tranh cãi và nghi vấn, nhưng nó cũng trở thành cơ hội cũng như là sự trợ lực không nhỏ trên con đường phát triển phía trước của họ. Ngày nay, trong bất kỳ lĩnh vực nào và trên bất kỳ thị trường nào, yếu tố chiến thắng, lợi nhuận đều được nhấn mạnh, mặc dù có rất ít cơ hội cho sự hợp tác trở lại của hai người, nhưng hai người họ không phải là phát triển theo hướng cạnh tranh nhau, mà ngầm quan tâm đến con đường của nhau. Một kiểu cạnh tranh, đôi bên cùng có lợi, đang được hai người xây dựng lên trong môi trường giải trí phức tạp này. Rõ ràng có vẻ hai người như đang tránh né nhau và không hợp nhau. Một người với nụ cười rạng rỡ như ánh mặt trời, và luôn đối xử với mọi người xung quanh bằng nụ cười rực rỡ, giống như anh trai nhà bên ấm áp vậy. Có lẽ chính sự tương phản mạnh như vậy, một mỹ nhân độc nhất vô nhị như vậy mới có thể mang đến cho người hâm mộ cảm giác hai người họ rất hợp nhau, tưởng chừng như không hợp, nhưng không ngờ lại hợp đến như vậy. Con đường phát triển của họ cũng giống nhau, từ một diễn viên ít tên tuổi đến đều cùng thành công trong một bộ phim truyền hình với 2 vai diễn, đồng thời trở thành những người bạn đồng cảm với nhau. Có lẽ không thể dùng từ hoàn toàn giống nhau trên con đường phát triển của hai người họ được. Một người là tái sinh từ đống tro tàn và một người là từng bước trải nghiệm và tôi luyện mà ngày càng tốt hơn. Mặc dù có một cách thức và trải nghiệm khác nhau, nhưng có một điều không thể phủ nhận, hai người họ vẫn là đỉnh lưu, hàng thật giá thật,
trong giới giải trí Hoa ngữ, với lượng fans hâm mộ hùng hậu, vậy nên sau bao điều thì họ vẫn phát triển và đứng vững, và họ vẫn là vua. Lượng truy cập của mỗi người đều rất cao, và netizen sẽ tranh cãi rất nhiều nếu họ cùng xuất hiện trên một nền tảng nào đó, nhưng bất cứ tin tức nào liên quan đến hai người họ cũng sẽ tạo nên chủ đề bùng nổ lớn. Trên ốc đảo, bạn có thể thấy rằng có các phần dành riêng cho Tiêu Chiến và Vương Nhất Bác trong phần chủ đề, tiếp theo là chủ đề về những minh tinh, thành phố và các lựa chọn khác. Người hâm mộ thực sự rất hào hứng với các chủ đề này. Dưới hai chủ đề phổ biến bạn có thể thấy nhiều bức ảnh cũ mà có thể fans hâm mộ mới chưa từng thấy trước đây, và một số hình ảnh và video độ nét cao trên sân khấu. Nếu bạn thích khảo cổ lại những bức ảnh cũ, nơi này chắc chắn là một nơi tốt để bạn tham khảo. Bạn có thể thấy những hình ảnh từng bước trưởng thành của hai người họ. Kể từ năm 2019 đến nay, trong 3 năm qua, tương tác giữa hai người họ không nhiều. Điều này vẫn không ảnh hưởng đến lượng truy cập của họ, không ảnh hưởng đến lượng fan theo dõi họ, mà ngược lại lượng fans của họ lại ngày càng tăng lên. Dù là biển đỏ hay là biển xanh, đó đều là chứng thực cho sự cố gắng của hai người Tiêu Chiến Vương Nhất Bác. Dương Mịch ngầu lòi trên bìa Harper's Bazaar số khai niên 2021, là gương mặt quen thuộc của các tạp chí, có khả năng biểu cảm, bắt bài ổn áp. Nếu Dương Mịch không có một suất trên bìa khai niên thì chẳng phải quá uổng phí hay sao? Dường như các tạp chí cũng biết điều này nên mới đây đã cho fan đón tin vui. Dương Mịch sẽ trở thành gương mặt trang bìa cho ấn phẩm khai niên của tờ Harper's Bazaar Trung Quốc. Có điều không ai ngờ còn chưa sang năm mới mà Dương Mịch đã có cú lột xác về mặt visual đến ngỡ ngàng. Khéo không nhìn kỹ và không đọc mô tả lại không biết đây là cô cũng nên. Hôm nay, Dương Mịch khoác lên mình một tấm áo thật khác, không chỉ là mái tóc dài thước, nhuộm ôm bơ đỏ, trẻ ngôi giữa mà còn cả kiểu make up, thì cũng da trắng môi đỏ đấy, nhưng thần thái của cô nàng khác hoàn toàn. Cong lớn nằm ở đôi mắt, đường A-line đậm, vẽ đuôi dài và cong, sau đó được tán mềm ra cùng với phấn mắt màu đồng, ở dưới sử dụng một màu nâu đồng nhạt hơn để vẽ bọng mắt. Trước hình ảnh quá đổi mới lạ này, phần đông netizen tỏ ý tán thưởng, song cũng có không ít người bày tỏ ý nghi ngờ ekip đã photoshop Dương Mịch quá đà, làm mất hết nét thường ngày của cô. Phân tích của netizen về hình ảnh loài hổ mà Dương Mịch muốn truyền tải không sai, vì năm 2022 chính là năm con hổ. Đó cũng chính là lý do hầu hết trang phục trong suốt chụp lần này của Dương Mịch đều mang họa tiết sọc vàng trên lông hổ, lấy tông màu chủ đạo là đen và ánh kim, gợi liên tưởng đến sự quyền lực và bí ẩn như loài hổ kia. Trong màu ảnh của tâm hồn, có thể cảm nhận rõ sự quyền lực và ma mị của Dương Mịch, hệt như một nữ vương đang tung hoành trong lãnh địa của mình. Một số bình luận của netizen, mở đầu năm con hổ nên phong thái cũng khác biệt, thích cách trang điểm này rồi nha. Nếu không để tên chắc tôi tưởng diễn viên mới nổi nào á, Photoshop hơi quá tay nên không nhận ra được Dương Mịch, đổi cách make thui, xem Photoshop lố tay hay không thì chờ video hậu trường nhen. Là do cách make up khác biệt hay sao mà xém chút không nhận ra chị Mịch luôn. So với những hình ảnh tạp chí trước kia của Dương Mịch người ta càng thấy khá lạ, bởi dù cô có tô son đỏ đậm hay đội tóc giả vàng bạch kim thì đôi mắt to tròn, trong veo kia đều được bảo toàn, chẳng bao giờ thấy cô thêm nhiều gia vị cho đôi mắt của mình như hôm nay cả. Địch Lệ Nhiệt Ba lại gây sốc visual khi xuất hiện tại sự kiện. Có lẽ khán giả mê phim Trung đã quá quen với việc Địch Lệ Nhiệt Ba cứ xuất hiện là sẽ gây sốt mạng xã hội với hình ảnh vô cùng xinh đẹp. Từ việc tham gia các lễ trao giải đến các sự kiện lớn nhỏ khác, mỹ nhân Tân Cương đều khiến cư dân mạng và người hâm mộ trầm trồ về nhan sắc xinh đẹp của mình. Chiều tối ngày 23 tháng 12, Địch Lệ Nhiệt Ba nhận lời tham dự sự kiện tuyên truyền của một thương hiệu đình đám. Cô nàng lộ diện với hình tượng xinh đẹp xuất sắc. Ngay lập tức, tên của cô nàng vọt thẳng lên top tìm kiếm Weibo nhờ những hình ảnh siêu lung linh. Lại một lần nữa, dân tình xuýt xoa, trầm trồ với màn bùng nổ visual của mỹ nhân Tân Cương. Diện chiếc áo lông màu xám cùng bộ đầm xẻ cao táo bạo có phần đính kim sa nổi bật. Về kiểu tóc, lần này không quá cầu kỳ nhưng đủ để khoe trọn gương mặt thanh tú của mỹ nhân Trường Ca Hành. Nhiệt Ba khiến hàng ngàn người hâm mộ chờ đón tại trung tâm thương mại liên tục phải gọi tên cô nàng. Gương mặt rạng ngời sức sống cùng làn da trắng bật tông đã giúp nàng, Phượng Cửu, trở thành nhân vật hot nhất mạng xã hội thời điểm hiện tại. Làn da trắng mịn, sáng bật tông của người đẹp Tân Cương khiến ai cũng phải trầm trồ. Rất đông fan có mặt tại sự kiện đã chia sẻ những khung hình chụp không qua chỉnh sửa của mỹ nhân tam sinh tam thế, không hổ danh là tiểu hoa đáng 9x hàng đầu Cbiz. Nhiệt Ba khoe visual đẳng cấp, tỏa sáng ngay giữa biển người. Từ khi xuất hiện, Địch Lệ Nhiệt Ba đã khiến những khán giả ở đó trầm trồ về nhan sắc. Cô nàng luôn nở nụ cười tươi, ánh mắt thân thiện với tất cả mọi người.
Đó là lý do mà Địch Lệ Nhiệt Ba thu hút đa dạng lứa tuổi khán giả đứng lại xem sự kiện, dường như tất cả đều chậm lại một chút trước nhan sắc kiều diễm này. Phản ứng của khán giả khi chiêm ngưỡng những hình ảnh của Địch Lệ Nhiệt Ba tại sự kiện, gọi nhan sắc Nhiệt Ba là ghế vì nó đỉnh khỏi cần bàn, đẹp bất chấp cam thường. Trước nhan sắc này thì có lẽ ai cũng phải đứng lại ngắm nữa ngắm mãi, đó là lý do mà xuất hiện 1001 câu chuyện, dở khóc dở cười khi theo dõi Địch Lệ Nhiệt Ba tại sự kiện chiều nay. Mỗi lần cô ấy tham gia sự kiện đều thật sự mong chờ, mỗi lần xuất hiện đều là hình ảnh mới mẻ, hút người nhìn, là fan cảm thấy Nhiệt Ba tham gia bất cứ sự kiện gì đều rất đáng mong chờ, mới mẻ và thu hút, đó là lý do tại sao tôi chưa bao giờ chán ngắm cô ấy. Cô ấy có ưu điểm lớn là biết tận dụng lợi thế của mình. Hôm nay không quá cầu kỳ, có áo lông bên ngoài ấm áp, vì thời tiết có vẻ lạnh thật. Nhậm Gia Luân xuất sắc đạt giải nam diễn viên có sức ảnh hưởng nhất 2021, được biết, vào chiều ngày 22 tháng 12, nam diễn viên Nhậm Gia Luân đã nhận được giải thưởng ở hạng mục nam diễn viên có sức ảnh hưởng nhất tại Iki International Entertainment Gala Iki Q Award 2021. Nhiều fan hâm mộ để lại lời chúc cho thần tượng và không quên nhắn gửi lời cổ vũ động viên anh trong hành trình sắp tới. Mong Gia Luân vẫn luôn vững ý chí để tiếp tục nỗ lực, thành công hơn nữa nha. Chúc mừng bảo bối, không uổng mấy chục bịch khăn giấy mà. Dù là giải thưởng to nhỏ thế nào cũng là công sức của cả Gia Luân và cả đoàn làm phim với cả khán giả đã giúp phim Luân được hái quả ngọt. Bản thân Luân vẫn còn phải học hỏi thêm rất nhiều. Chúc anh trong tương lai sẽ ngày càng tốt hơn. Chúc mừng Quốc Siêu vì hôm nay Quốc Siêu đi nhận giải. Chúng ta cùng nhau cố gắng hoàn thiện bản thân. Yêu Luân yêu Siêu, chúc mừng Nhậm Gia Luân. Hy vọng sẽ sát cánh bên anh lâu nhất có thể. Cùng nhau cố gắng. Chúc mừng anh nhé Gia Luân. Chúc anh thành công luôn nhận được nhiều giải thưởng. Anh quá tuyệt vời. Mãi mãi yêu mến ủng hộ anh. Nhậm Gia Luân là cái tên hot nhất nhì của làng giải trí Hoa ngữ ở thời điểm hiện tại. Trong một năm qua, những bộ phim do anh đóng chính đều mang về thành tích đáng kể, làm mưa làm gió trên thị trường phim showbiz. Nam thần sinh năm 1989 đã cùng nữ diễn viên Bạch Lộc kết hợp ăn ý và trở thành một trong những cặp đôi màn ảnh được khán giả săn đón và dành nhiều tình cảm. Tuy nhiên, để có được những thành công như ngày hôm nay thì Nhậm Gia Luân cũng từng trải qua không ít khó khăn, dông bão, thậm chí suốt nhiều năm liền anh chỉ là một người vô danh trong giới showbiz. Phải thừa nhận rằng, con đường thành công của Nhậm Gia Luân đặc biệt nhất trong những trường hợp đặc biệt. Từ một người vô hình trong giới giải trí, anh trở thành một diễn viên nổi tiếng. Từ nhỏ đến lớn, từ người già đến trẻ em đều biết đến anh trong vòng chưa đầy một đêm. Trong năm vừa qua, Nhậm Gia Luân có 2 bộ phim truyền hình thành công, đó là Châu Sinh Như Cố bản cổ đại và Nhất Sinh Nhất Thế bản hiện đại. Đầu tiên là phim cổ trang ngược luyến tàn tâm Châu Sinh Như Cố. Trong phim có thể thấy cả hai đều nhập vai vào nhân vật một cách xuất sắc. Tuy không có quá nhiều cảnh ngọt ngào nhưng họ đều thể hiện tinh tế những phân cảnh quan tâm đối phương qua ánh mắt, cử chỉ nhẹ nhàng. Cho dù kết cục bi thảm đến bao nhiêu thì tình cảm mà nam nữ chính dành cho nhau vẫn được diễn cả cô động không quá mức phản cảm lại cực kỳ tinh tế tạo nên điểm thú vị cho bộ phim. Là diễn viên có năng lực bậc nhất trong dàn tiểu sinh hiện tại, Nhậm Gia Luân vẫn đối mặt với nhiều lời chỉ trích về chuyện quá hiền trên màn ảnh. Vì đã có vợ nên đôi khi nam diễn viên sẽ kiêng cữ cảnh thân mật cùng bạn diễn, thế nhưng điều này khiến khán giả không thấy thuyết phục. Giờ đây ở phim mới Thỉnh Quân, Nhậm Gia Luân sẽ chứng minh nếu là diễn xuất thì không có gì là anh không làm được, kể cả cảnh nóng bỏng. Cụ thể đoạn clip hậu trường mới nhất của Thỉnh Quân đã tiết lộ nhiều phân đoạn gần gũi của Nhậm Gia Luân cùng Lý Thấm. Cả hai không ngại áp sát nhau liên tục, thậm chí Nhậm Gia Luân còn bị Lý Thấm đè ngửa trên giường. Vì cả hai nhân vật đều có cái tôi cao và cá tính mạnh nên hứa hẹn những cảnh tình cảm của cặp đôi Nhậm Gia Luân, Lý Thấm sẽ bùng nổ mãnh liệt. Những cảnh nóng bỏng này của Thỉnh Quân đương nhiên khiến cư dân mạng háo hức, đồng thời có cảm tình hơn với Nhậm Gia Luân. Trước đó ngôi sao Châu Sinh Như Cố từng vấp phải những lời chê bai của netizen do có thông tin anh thường xuyên từ chối cảnh hôn, thậm chí còn nhờ đóng thế hay góc máy để tung hỏa mù. Theo nhiều nguồn tin, bà xã của Nhậm Gia Luân cũng rất tinh tế và luôn ủng hộ chồng nên dĩ nhiên các tình tiết lãng mạn này không ảnh hưởng gì đến hai người. Sau những dự án đóng cùng Bạch Lộc, Nhậm Gia Luân đã mạnh dạn đóng các cảnh thân mật 18 hơn mà không lo sợ thân phận của mình. Vì thế Thỉnh Quân nhiều khả năng sẽ đánh dấu một bước trưởng thành nữa của nam diễn viên về khía cạnh tương tác tình cảm cùng bạn diễn nữ trên màn ảnh. Phim hiện chưa có thông tin về lịch chiếu.